hồn anh khát khao bao nhiêu ngày tháng, và anh giữ nắng ấm, anh giữ những cơn mưa để hoa mãi mãi thắm xanh với tình anh. Một cuộc đời hiến dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho
cho đám cưới hai ta, Tết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ, trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng nghiêng hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trong muôn đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin về cùng ngon ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hỡi chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khó gieo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Chúng tôi trong buổi sáng ngày hôm nay, trong chương trình đại lễ nạp tài ăn hỏi giữa tân chú rể Trịnh Tráng và cô dâu Thu Cúc đang được diễn ra tại tư gia gia đình nhà gái chúng tôi. Ông Nguyễn Văn Sơn, bà Nguyễn Thị Hoa đang được đồng nghiệp chào đón với tất cả quý vị chúng ta đã cùng trở về trong khuôn viên cử lễ của gia đình nhà gái chúng tôi. Và lời nói trước tiên, cho phép MC Minh Công, người kết nối chương trình, xin được gửi tới toàn thể tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe dồi dào và lời chào nồng nhiệt nhất. Mấy khi khách đến chơi nhà, đốt than quạt nước pha trà mời nhau, yêu nhau đứng ở đằng xa, còn mắt liếc lại bằng ba đứng gần. Rơi là chén có á cha này.
được trân trọng kính mời về phía gia đình nhà trai. Bác Huy đại diện bên phía gia đình nhà trai sẽ cùng khởi thân đứng dậy có ý kiến phát biểu và trịnh trọng dâng lên gia đình nhà gái với nội dung quan trọng đầu tiên, đó chính là cưới trầu. Xin phép được dặn ngỏ ăn hỏi, xin được trân trọng kính mời bác. Giây phút này thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với bác trưởng đoàn bên phía gia đình nhà gái, cùng sẽ khởi thân đứng dậy có ý kiến phát biểu, xem có đón nhận với tình cảm đặc biệt mà bên đầu với bạn đến tham gia gia đình nhà gái chúng tôi rất chân thành cảm ơn, xin kính chúc gia đình nhà gái của toàn thể huân trường trong các ngày đại lễ công việc của hai cháu được thành công. Trăm đường biết nhau
ngấm đầu. Mến nhau cũng bởi mà đôi câu ớ đã vàng. Ớ đôi ta cùng xây đắp tình thương chứ lâu dài, từ dài. Ớ đôi ta cùng xây đắp tình thương chứ lâu dài. Tình giấc người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh đầy. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sống mê tình giờ. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Anh
gửi cho tất cả quý vị và các bạn đang có mặt tại đây tại không gian âm nhạc của gia đình bố Trịnh Ngọc Chuyên, mẹ Nguyễn Thị Hằng, địa chỉ Linh Xá, Thành Lộc, Hà Lộc, Thanh Hóa, Tân Thương. Kính thưa quý vị, vào ngày mai, đó chính là thứ hai, ngày 18 tháng 7 năm 2022, nhằm ngày 20 tháng 6, năm Nhâm Dần may mắn. Kính thưa quý vị, vào lúc 10 giờ đúng thì lễ thành hôn của chị Tráng và Thu Cúc sẽ được diễn ra tại đây. Và một lần nữa chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời quý vị khách quý vào sáng mai sẽ cùng theo ngày giờ mà hai bên gia đình nhà trai, nhà gái đã định sẽ cùng đồng hành với chú rể chị Tráng, đồng hành với gia đình bố Chuyên, mẹ Hằng cũng như toàn thể quân vị khách quý của gia đình chúng tôi sẽ đồng hành trở về với gia đình bố Nguyễn Văn Sơn, mẹ Nguyễn Thị Hoa, địa chỉ Lương Bình, Tùng Lâm, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa để cùng tham dự chương trình lễ vũ khí đón dâu được diễn ra tại gia đình nhà gái. Và chúng tôi mong muốn rằng sự hiện diện đông vui của tất cả quý vị sẽ giúp cho câu chuyện tình yêu của chị Tráng và Thu Cúc sẽ được lên ngôi và chọn đẹp thành công. Và ngay lúc này chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ với những người thực hiện chương trình chúng tôi để cùng tham dự và đăng ký những bài hát. Kính thưa quý vị, hát hay không bằng hay hát đâu ạ, ngày hôm nay thì tất cả những sự tương tác sẽ tạo thành một kiệt tác. Vì vậy chúng tôi rất mong muốn rằng tất cả quý vị, những bài hát của quý vị sẽ cùng góp nên thành một sự thành công cũng như tạo thành một sự kiệt tác trong buổi âm nhạc ngày hôm nay. Và tiếp theo chương trình ngày hôm nay xin mời quý vị sẽ cùng đến với một ca khúc, đó chính là bài hát Yêu Em Dài Lâu, sẽ gặp gỡ với một chàng trai rất điển trai, đó chính là tôi, sẽ dành tặng cho tất cả quý vị một ca khúc Yêu Em Dài Lâu, giọng la.
tay của tất cả quý vị được không ạ? Kính thưa quý vị, chúng tôi xin được thay lời cho gia đình chú rể Trình Tráng, thay lời cho tất cả quý vị khách quý đang có mặt tại đây. Xin được cảm ơn anh Thủy rất là nhiều và xin được thay lời cho tất cả mọi người. Xin được chúc cho anh Thủy cũng như gia đình luôn mạnh khỏe và thành công trong cuộc sống. Nghệ sĩ đẹp Huỳnh Tâm, xin mời. Và ngay lúc này xin mời tất cả các vũ công của gia đình nhà trai chúng ta sẽ cùng trở về sân khấu để cùng hòa mình vào những giai điệu sôi động nhất ngày hôm nay. Thank you.
Mong mọi người thông cảm. Nên là chị hát theo điện thoại thôi ạ. Con trai thì anh xa đón chào.
Thank you.
Từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hằng mong. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời ai, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ luôn ở bên em và đời mình sẽ mãi che chở cho em, sẽ bên nhau xa rời và mình cùng nguyện ước bên nhau mãi thôi. Cuộc sống trong anh duy nhất trong ai. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hết ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo. Làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh nhé. Và cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hay ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày. Gian khó ta đã có nhau rồi, hãy làm vợ anh em nhé. Người yêu ơi, thank you.
Sau. Bên nhau đến
mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em. Yes, I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes, I do, em yêu anh trong từng phút say. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Yes, I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Chú em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, anh yêu em trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bắt đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Làm vợ anh nhé.
trái tim luôn thấu hiểu anh. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Em còn trách anh sao không tỏ tình, mà giờ đây em đeo trên ngón tay một lời yêu đắm say. Ngày cưới của anh và em có bao người tới đây chúc cho chúng ta hạnh phúc suốt đời. You.
xa là vui, nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai hăng hai bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xuân dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tám, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng Sáu. Tính cho rồi tôi với anh đi làm xuôi ngang. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, yêu nhau từ trọn đời câu sắc son nào phai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan. Cảm xúc trong lòng khi anh nhìn em,
là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây.
thân mến, sóng bắt đầu từ gió bắt đầu từ đâu, em cũng không biết nữa khi nào tay nhau. Để giờ ngày hôm nay cô dâu vải dề ta được trở về với một mái ấm gia đình hạnh phúc yêu thương. Thì duyên do trời xe, phận do trời tạo, nhưng hạnh phúc chắc chắn là do hai ta rồi ạ. Thì chú rể ơi, chú rể có thể chia sẻ cùng mọi người rằng chú rể quen cô dâu được lâu chưa, được bao năm rồi, quen cô dâu được bao nhiêu năm rồi, xin mời chú rể. Kính thưa quan viên hai họ, cũng quay cúc được 3 năm rồi, nhưng mà tiến tới để tìm hiểu thì gần 1 năm đây. Như vậy là quen được 3 năm và yêu là được 1 năm đúng không ạ? Vậy là 2 năm tìm hiểu, cô dâu mới nhận lời yêu. Vâng, rất là tuyệt vời. Và ngày hôm nay rồi cô dâu Thu Cúc đã trở về làm dâu con lại tổng gia đình họ Trai, làm vợ của chàng trai Trịnh Tráng. Thì trước sự chứng kiến yêu thương toàn thể quý vị, chú rể có muốn nói điều gì cảm ơn cảm tạ đến với toàn thể quý vị nào? Xin mời chú rể. Lần đầu tiên thì cho con cảm ơn tất cả ông bà cô dì chú bác đã lặn lội đường xa đến dự và chung vui với vợ chồng chúng con. Chúng con cũng xin không biết nói gì, xin cảm ơn ông bà cô dì chú bác đã lặn lội đường xa đến chung vui với vợ chồng chúng con. Vị thế nào ạ? Có hay không ạ? Rất tuyệt vời. Đó là lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất đến từ cô dâu vải dề. Và ngày hôm nay trước sự chứng kiến yêu thương toàn thể vị, thì rất mong muốn rằng chú rể hãy nói lời yêu thương với người vợ xinh đẹp mình, cô gái Thu Cúc. Xin mời hai bạn hãy cùng quay lại nhau nào. Hãy nhìn sâu vào đôi mắt ấy. Chú rể ơi, ngày hôm nay thì người vợ của mình có xinh và đẹp hơn hôm qua không ạ? Ngày nào cũng đẹp. Ngày nào cũng đẹp quý vị ơi. Rất là tuyệt vời, đó là tình yêu của chú rể dành cho cô dâu ạ. Ngay thời phút này xin mời chú rể hãy nói lời yêu thương với cô dâu. Xin mời chú rể. Anh không hứa sẽ mang cái gì, nhưng mà anh sẽ hứa những đem lại những gì tốt đẹp nhất của anh dành cho em. Anh sẽ mang lại những điều tốt đẹp nhất đến với em. Đó là lời nói, lời hứa của chú rể dành cho cô dâu. Và bây giờ hành động. Hành động thì mong muốn quý vị, mong muốn cô dâu gọi rể chúng ta sẽ hành động điều gì ạ? Xin mời quý vị. Chưa nghe cái gì ạ? Chắc chắn rồi, sẽ là một nụ hôn ngọt ngào nhất xuất phát của cô dâu bạn rể. Thì mong muốn của chú rể sẽ hôn cô dâu bao nhiêu phút, hoặc là bao nhiêu giây tùy chú rể ạ? Bao nhiêu giây chú rể ơi? Bây giờ hơi đông, chắc chạm môi thôi. Chạm môi ạ? Vâng, và ngày giây phút này quý vị có cho phép cô dâu rể chúng ta chạm môi không ạ? Hay là phải hôn ạ? Đúng là họ hôn lên rồi. Vâng, và xin mời cô dâu bạn rể chúng ta sẽ cùng thực hiện nụ hôn này. 1, 2, 3, xin mời! Chúc cho tình yêu của Thị Trắng và Thị Cúc trăm năm hạnh phúc, trăm năm duyên đẹp. Cảm ơn toàn thể chúng ta rất nhiều. Xin mời toàn thể chúng ta tiếp tục dùng tiền và được lắng nghe với món quà âm nhạc đến từ anh Hoàng Hùng. Xin mời anh. Lần đầu tiên trên màn hình VTV7, chú Hoàng Hùng ở Hà Tĩnh ra đây, gọi là vượt đường xá xa xôi. Chẳng có gì hơn có lời ca tiếng hát và những bài hát sáng tác mới lạ để cho quý vị khỏi nhà nội, khỏi nhà ngoài của chúng ta được nghe. Và hôm nay thì thời tiết mùa hè, cảm thấy trong lòng chú Hoàng Hùng đây mát mẻ. Và chú Hoàng Hùng chúc cho tất cả hồi hôn của chúng ta mạnh khỏe, và đặc biệt nhất là chúc cho đôi tân hôn mạnh khỏe, chúc cuộc đời phải âu yếm bên nhau, cuộc đời hai cháu phải chung sống dài lâu mà giai niên bách lão cho bạc đầu thì thôi. Còn về hạnh phúc tương lai, sinh con sinh cháu để nối đời tổ tông, thế là đẹp ý đẹp lòng, thế là mới được thỏa lòng cùng mẹ cha. Bây giờ nội ngoại chúng ta mời rượu mời bia để nghe tiếng hát của chú Hoàng Hùng từ Hà Tĩnh ra đây. Thầy thưởng thức làn điệu dân ca ví dặm. Thank you.
hỏi rửa là rằng em ơi, em hỏi rửa là rằng em ơi, chứ dịch vụ đến nhà ta có yên rằng được muốn bình tiến cho mọi miền đất nước thì hãy cùng I'm
Nhau nào, hãy cùng trở lên với sân khấu. Và ngay giây phút đây, xin chào kính mời cô dâu Bạch Dễ. Chúng ta trẻ chúng ta sẽ cùng tay trong tay trở lên với sân khấu. Anh một tay cứ đầu cảm ơn chúng ta đến toàn thể vị. Mời các bạn, xin mời. Cảm ơn chúng ta rất nhiều đang trở về đến đây để cùng chia niềm vui. Thay lời chúng ta hãy cùng gia đình một tay và gia đình họ gái. Cảm ơn tất cả toàn thể vị ta rất nhiều. Và xin phép được kết lại chương trình đại lễ hôn của Thịnh Tráng và Thủ Quốc tại đây. Thì chúng ta thể vị sức khỏe, bình an, hạnh phúc. Can you feel the raindrops in the desert?
shining.